Xin chào các bạn, để làm diều 1m50 từ nan cáp quang 2,5 ly theo dáng diều song vân như bạn đang thấy, thì ở đây chúng tôi sẽ sử dụng những nan cáp quang 2,5 ly đã được vẽ dấu rõ ràng ở ngay giữa tâm của tất cả các nan. Tiếp theo, tôi sẽ chọn ra 3 nan cáp quang 2,5 ly với những kích thước mà bạn đang thấy, rồi cẩn thận xếp dấu tâm của nan thứ hai vào dấu tâm ở nan đầu tiên và nhỏ keo vào giữa hai nan. Đồng thời xếp dấu tâm của nan thứ ba lên bên trên dấu tâm ở hai nan trước đó để tạo ra một thanh liên kết như bạn đang thấy. Rồi buộc thêm dây thành từng khoảng ngắn vào thanh. Và đã có được một thanh cánh đầu tiên. Sau đó làm thêm một thanh nữa giống tương tự như thanh vừa làm được trước đó để có được hai thanh cánh cho diều. Kế đến tôi sẽ sử dụng thêm hai nan cáp quang 2,5 ly với chiều dài 1m20, rồi từ một đầu bên trái của hai nan đã được đo vào bên trong 9 cm và ở đầu bên phải của hai nan sẽ được đo ngược về lại 11 cm. Lấy ra một nan, ta sẽ xếp hai dấu đã vẽ được ở nan vào nhau và dùng dây buộc lại tại đó để nó tạo ra được một vòng, đồng thời buộc thêm dây giằng ngang qua vòng giúp điều chỉnh kích cỡ của vòng được theo như ý muốn. Rồi lấy nan còn lại làm tương tự một vòng nữa giống như vậy để có được hai vòng với kích cỡ tương đương nhau. Và cẩn thận xếp đoạn 9 cm đang có ở hai vòng vào nhau. Ta sẽ nhỏ keo và buộc thêm dây để tạo ra được hai vòng đuôi cho diều. Với việc làm một thanh thẳng, tôi sẽ dùng nan carbon có chiều dài 1m1 rồi đặt thanh này vào giữa. Như vậy ta đã tạm có được những thanh cần thiết cho khung diều cần làm. Bây giờ từ một đầu lớn hơn của thanh thẳng, tôi sẽ đo xuống 7 cm và xếp điểm giữa tâm của một thanh cánh vào đến dấu đã vẽ, dùng dây và keo buộc cố định lại ở đó. Rồi từ vị trí vừa buộc, ta sẽ đo theo thanh thẳng xuống tiếp 44 cm và xếp điểm giữa tâm của thanh cánh thứ hai vào đến dấu vừa vẽ, buộc cố định lại. Rồi từ vị trí đã buộc tiếp tục đo xuống 9 cm, ta sẽ xếp điểm giữa tâm ở khoảng nối giữa hai vòng đuôi vào đến dấu đã vẽ và cố định lại tại đó. Đến đây tôi sẽ lật khung diều qua mặt sau, đồng thời khép từng đầu cánh ở phía bên ngoài vào nhau rồi buộc chúng lại để tạo ra được một hình cánh. Kế đến, từ vị trí đầu ngoài của nan cáp quang thứ hai đã được ghép vào thanh cánh trước đó, tôi sẽ buộc sợi dây giằng ngang qua để điều chỉnh bề rộng của nửa bên cánh này chỉ còn lại khoảng 33 cm và làm một kích thước tương tự giống như thế với nửa cánh ở phía bên. Sau đó vẽ lại một dấu rõ ràng ở thanh thẳng ngay giữa bụng cánh diều. Ta sẽ dùng một sợi dây rồi buộc điểm giữa tâm của dây vào đến vị trí đã vẽ dấu và đưa dây ra từng bên phía ngoài đầu cánh, buộc kéo cong lên một chút để khi đầu cánh bên ngoài đã được cong hướng lên trên. Với mỗi bên nửa cánh sẽ có chiều dài khoảng 69 cm. Như thế, cánh diều ở hai bên đã được cố định cân đối đều nhau, nên ta sẽ xếp hai đoạn cáp quang dư ra phía trên vòng đuôi vào hai bên ở thanh cánh dưới rồi buộc lại ở đó, sao cho nó được trông cân đối đều nhau. Cuối cùng tôi sẽ sử dụng một nan cáp quang 2,5 ly có chiều dài 66 cm và xếp nan này ngang qua hai vòng đuôi, rồi buộc dây cố định tại tất cả các vị trí giao nhau mà nan này đã đi qua để xong được khung diều song vân 1m50 được làm phần lớn từ nan cáp quang 2,5 ly. Sau đó tôi sẽ cẩn thận may thêm vải vào cho khung diều. Và đã hoàn thành được một con diều trông cũng khá đẹp mắt. Chiều đến, gió đang thổi từng cơn rất đều. Tôi đem diều đi ra ngoài đồng rồi thử thả xem sao.
Bạn thấy diều đã bay lên một cách khá dễ dàng. Trên cao, diều song vân đang khoe dáng trông rất đẹp mắt. Tôi sẽ buộc tạm dây vào một gốc cây và ngắm nhìn diều bay trong buổi chiều mát mẻ ở bên ngoài cánh đồng quê cũng rất thú vị.